Ê tao hỏi thật nhé, trong lớp chúng mày có đứa nào tự cao cho mình là nhất không? Lớp tao thì có nhé. Tao không thể hiểu nó có tự tin đâu ra nói trước lớp nó giỏi hơn tất cả bọn lớp tao. Tao nghe xong tao hỏi chấm luôn chúng mày ạ. Trường tao mỗi kỳ học sẽ có 8 bài tập phụ và 2 bài thi chính. Do tao chỉ muốn lấy điểm cao 2 bài thi chính nhiều hơn nên bài tập phụ kia thì làm cho đơn giản thôi. Tầm 7 hoặc 8 điểm là tao ấm rồi. Thế mà có một hôm tao đang làm bài tập môn phụ, thằng đó